Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video lần này thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn gọi là gì, khăn banana á, xinh xinh như thế này ạ, với cái kiểu họa tiết cơ bản. Nguyên liệu mình sử dụng trong hướng dẫn này gồm có sợi cotton Việt Nam 1mm, kim móc là 1.75mm, kéo, kim khâu và thước đo. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình một cái vòng tròn ma thuật với 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép ạ. Mình sẽ quấn một vòng quanh ngón tay như thế này nhá. Bạn sẽ lấy dây đi lên này, 2 mũi bính ạ. 2 mũi bính này mình sẽ coi đó là một mũi kép. Thì các bạn sẽ móc tiếp là 2 mũi kép nữa, rồi 2 bính, rồi 3 kép. Đây được coi là 3 kép rồi nhá. Thì tiếp theo là 2 bính, sau đó là 3 kép. Đây ạ. Mình kéo thít cái phần dây này lại. Như vậy là xong hàng 1 ạ. Từ hàng thứ 2 trở đi thì các bạn sẽ tăng mũi giống như cái hàng này nhé. Hàng tiếp theo mình dẫn á, là ở hai bên đầu này, 2 cái mũi kép hai bên đầu này, mỗi mũi kép các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi kép. Ở cái khoảng trống 2 bính ở giữa các bạn sẽ móc giúp mình là 2 kép, 2 bính và 2 kép. Thì cứ như vậy nó sẽ tăng dần kích thước lên ạ. Đầu tiên là 2 bính này. 2 bính này mình sẽ coi như là một mũi kép nhé. Thì các bạn sẽ móc tiếp 2 mũi kép vào vị trí mũi đầu tiên này. 1 2. Như vậy là mình đã có 3 mũi kép vào cái mũi đầu thứ nhất ạ. 2 cái mũi tiếp theo các bạn móc bình thường. 1 2. Vào cái khoảng trống 2 bính các bạn móc giúp mình là 2 kép, 2 bính và 2 kép. Hai bính, 2 kép. Sau đó 2 kép và 2 kép tiếp. Mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc vào cái mũi bính thứ hai này. Bính thứ hai này nhá. Các bạn sẽ móc là 3 mũi kép vào đây ạ. 1 2 3. Như vậy là mình xong hàng thứ hai ạ. Thì như mình đã nói trước đó là cái hàng thứ 3, hàng thứ 4, hàng thứ 5 các bạn sẽ tăng mũi giống như cách các bạn tăng ở hàng thứ hai. Là mình thêm 3 mũi kép ở hai đầu. Móc 3 mũi kép vào hai cái mũi kép hai đầu. Ở giữa thì mình móc 2 kép, 2 bính và 2 kép. Thì mình sẽ lặp lại ở hàng này nhé. Hàng sau các bạn cứ thế các bạn tiếp tục thôi ạ. 2 bính đi lên ạ. Mình coi là một mũi kép. Các bạn quay đầu này, mũi đầu tiên là mũi này. Thì các bạn sẽ móc thêm 2 kép nữa. 1 2. Sau đó thì các bạn sẽ cứ móc tiếp một kép tương ứng với một kép nhé. Đến cái khoảng trống 2 bính ạ. Đến khoảng trống 2 bính này thì các bạn sẽ móc là 2 kép, 2 bính và 2 kép. 1 2 2 bính, 2 kép.
Rồi sau đó các bạn móc tiếp tục một kép tương ứng với một kép, chừa lại mũi cuối thôi. Đến mũi cuối đó, đây là cái mũi cuối này là cái mũi 2 bính ấy, thì mình cũng sẽ móc vào mũi bính thứ hai là 3 mũi kép. Hai, 3. Đây. Như thế này là xong hàng thứ 3. Thì các bạn cứ tiếp tục tăng mũi như vậy cho đến khi nào mà cái kích thước của mình ấy, cho đến cái kích thước đây này, mình đang đo nhé. Hai đầu này nó sẽ đang là 5 cm, thì các bạn sẽ tăng đến khi nào mà kích thước của cái phần này dài 40 cm thì mình sẽ dừng lại. 40 cm thì tức là nó sẽ hơn 2/3 cái kích thước vòng đầu của mình một chút. Nếu như các bạn móc cho bé thì các bạn có thể ước chừng như vậy. Đây là sau khi mà mình đã móc xong cái phần tam giác rồi nhá. Thì bây giờ các bạn sẽ móc đến cái phần dây buộc ở sau gáy. Thì mỗi bên này các bạn sẽ gây giúp mình 100 mũi bính. Các bạn có thể tăng giảm kích thước dài hơn nữa thì tùy nhá. 100 mũi bính này các bạn sẽ móc lỏng tay thôi. Mình móc lỏng tay để cái mũi nó thưa nhau ra ấy. Thì các bạn cứ tiếp tục như thế này cho đến khi nào mình đủ được 100 mũi nhá. Sau khi được 100 mũi như thế này thì các bạn sẽ móc một mũi đơn tương ứng với một mũi bính để quay lại về cái vị trí bắt đầu này. Thì đầu tiên thì mình cũng đi lên một mũi bính, mình coi nó là một mũi đơn vào cái mũi đầu tiên, thì các bạn sẽ móc tiếp sang mũi bính thứ 3 kể từ kim móc đây ạ, một mũi đơn. Sau đó thì các bạn cứ móc tiếp một mũi đơn vào một mũi bính nhé. Mình cứ tiếp tục như vậy cho đến khi quay trở về đây ạ. Sau khi mình đã móc về được đến cái chỗ bắt đầu của chuỗi bính rồi nhá, thì bây giờ các bạn sẽ đi được một đường bo viền dọc cái phần cạnh chéo của tam giác như thế này, đường chéo. Thì với mỗi một cái mũi kép ở đầu này hoặc là hai bính này thì các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi đơn vào đó. Đây ạ, 1 2. Sang hàng tiếp theo thì mình sẽ móc luôn vào cái chỗ mình móc 3 mũi kép này này. 1. Sau đó vào cái mũi bính còn lại này, qua cái mũi bính còn lại ấy. Sang tiếp. Cứ mỗi một hàng mình sẽ móc vào 2 mũi đơn. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé cho đến khi sang đến đầu bên này ạ. Khi sang đến đầu bên này thì các bạn sẽ lại tiếp tục móc giống như bên cạnh bên này, là các bạn sẽ móc 100 mũi bính giúp mình, và sau đó thì quay đầu lại và móc mũi tương ứng với một mũi bính là một mũi đơn như thế này nhé. Thì các bạn cứ đi tiếp 100 mũi. Tiếp tục cho đến 100 mũi, sau đó thì quay đầu lại về đến đây. Khi quay trở về đây như thế này thì các bạn sẽ móc một đường viền nữa bao quanh cái phần tam giác của cái khăn là xong ạ. Thì các bạn sẽ móc rất dễ thôi, là mình tại cái mũi kép đầu tiên này các bạn sẽ móc thẳng vào luôn nhé. Đây là xong mũi đơn này, một đơn, 2 bính, rồi tại một đơn nữa vào đó. Sau đó thì cách một mũi sang mũi tiếp theo, một đơn, 2 bính, một đơn. Các bạn cứ làm như vậy. Cách một đơn, 2 bính, một đơn, để được một cái đường răng cưa như thế này. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, đi vòng quanh cái khăn như này ạ.
Ở phần đỉnh nhọn của tam giác này thì cái mũi cuối cùng này nó sẽ ở vị trí như thế này. Thì các bạn sẽ móc thẳng sang như này luôn nhá. Tức là bỏ qua luôn hai cái mũi bính ở giữa. Các bạn móc luôn một đơn, hai bính, một đơn sang cạnh còn lại. Và sau đó thì lại tiếp tục bình thường cho đến hết. Đến cuối cùng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi cuối để kết thúc ạ. Đến cuối cùng là dấu chỉ. Thì để tại cái vị trí mà mình móc mũi cuối cùng ấy, mũi trượt cuối cùng, thì các bạn sẽ đâm kim qua đó để đưa chỉ ra mặt sau nhé, để cái phần này của mình nó được phẳng. Sau đó thì các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc. Mình lên luồn ở dưới chỗ mũi đơn này cho dễ luồn. Và đôi khi thì các bạn sẽ tạo những cái điểm thắt nút giúp mình như thế này ạ. Các bạn chỉ cần khâu ngược lại thôi. Để chỉ dấu của mình nó im và chắc hơn. Rồi sau đó thì các bạn cứ tiếp tục luồn và giấu như vậy nhá. Và lên dấu chỉ dài một chút. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc khăn này rồi ạ. Dành cho những cô nàng nào thích sự vintage ấy ạ. Nó khá là xinh đúng không ạ? Và mình có thể mặc kèm với rất nhiều những trang phục theo hơi hướng hơi sến một chút, hơi vintage một chút, rất là điệu. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.